Mình xin giới thiệu về cái máy cắt nhôm hai đầu của bên Hùng Xuân Vinh sản xuất. Máy quay góc tự động. Quay góc tự động. Khóa hơi, khóa dây bằng hơi. Rất là chắc chắn. Đồng thời là mình có lắp thêm một cái vòi phun dầu. Bình thường như các bạn đang mua thì cái vòi phun dầu này nó chỉ như thế này thôi, nhưng mà mình lắp thêm một cái van chống chảy ngược. Tức là khi bạn không phun dầu á, khi bạn không cắt ấy, thì dầu bạn cố trên dây đây. Đấy, mình quay ở đằng sau cho các bạn xem. Đấy, tức là đây dầu nó đã có sẵn trên đây rồi, thì các bác quật cắt cái là các bác vòi phun dầu sẽ phun trực tiếp vào lưỡi luôn. Không như những cái dòng khác là khi mà nó không có một cái van chống chảy ngược này ấy, thì khi bạn không cắt là van nước nó tự động nó sẽ chảy về bình, nước tự động nó chạy về bình. Khung sườn của cái máy của em thì là sắt dày 1/8 là 1 ly 8. Đấy. Có 2 thùng, đây là thùng điện, 2 thùng để đổ rất là to. Đấy. Đấy. Bác liên hệ thì vào số điện thoại là 0968 288 611. Đấy. Đấy, như bên này thế đây, và phun dầu đang nằm trực chờ đây.